Review thác Rồng, đường đi có khó hay không và cách để di chuyển đến thác như thế nào thì video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn nhé. Thác Rồng nằm ở xã Trung Làng Hồ, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai. Nơi đây cách Sapa tầm 45 cây. Các bạn có thể đến đây chơi và về trong ngày, hoặc là có thể kết hợp đi khám phá mảnh đất Y Tý cũng được nhé. Từ mừng hôm, các bạn có thể hỏi người dân hoặc là đi theo chỉ dẫn của Google Maps. Lưu ý là đường đến thác cực kỳ dốc, nhiều đoạn còn bị sình lây. Nói chung là những ai tay lay yếu thì đặc biệt lưu ý nha. Quãng đường vào thác tuy hơi gian nan nhưng mà bù lại cảnh sắc rất hoang sơ và hùng vĩ. Càng vào sâu bên trong thì sóng lại càng yếu, nên là hãy chủ động hỏi người dân để không phải đi sai đường nha. Đến đoạn này thì dừng lại, đừng quá cố chấp như tụi mình để phải trầy trật quay xe như thế này. Dừng xe khóa cổ và đi bộ thêm một đoạn tầm 100 m rồi rẽ trái để đi bộ xuống thác nhé. Đi bộ xuống thác mất tầm 10 phút thôi, men theo ruộng bậc thang và đi xuống dưới rồi rẽ theo tay phải để đi vào thác. Phí tham quan mọi người là 20k, có ông cụ thu tiền ở ngay đầu đường vào thác luôn. Có thể nhiều người sẽ nghĩ là ông thu phí không có hợp lý, nhưng mà với góc nhìn của mình thì thấy 20k cũng không quá lớn. Giữa chốn thâm sơn cùng cốc và có một người ở đây cũng tạo cho tụi mình cảm giác an toàn hơn. Đường gần tới thác hơi trơn trượt, mọi người đi chậm và chú ý quan sát nhé. Đây có lẽ là con thác độc đáo và ấn tượng nhất ở Việt Nam mà mình từng được chiêm ngưỡng. Chả hiểu sao mà nơi cực phẩm như thế này mà mãi đến tận bây giờ mình mới có cơ hội đặt chân đến. Con thác này sẽ không thể nào ấn tượng hơn nếu thiếu những góc nhìn từ flycam. Những cảnh bay từ trên cao đẹp một cách điên cuồng luôn. Mình nghĩ là bất kỳ ai cũng sẽ thấy bỏ công khi được nhìn ngắm khung cảnh như thế này. Bình thường thì ông cụ sẽ chèo bè ra giữa suối để mọi người có thể chụp ảnh và chiêm ngưỡng dòng thác rõ hơn. Nhưng mà đợt này nước lớn nên là tụi mình không dám đi bè. Mùa này hay có mưa nên là dòng nước chảy xiết. Mọi người phải đặc biệt cân nhắc khi đến đây nhé. Từ chỗ để xe, các bạn đi bộ thẳng tiếp một đoạn nữa sẽ nhìn rõ được dòng thác một cách trực diện. Cảm giác một mình giữa thiên nhiên đại ngàn, nghe tiếng suối chảy thật sự rất đáng nhớ mọi người ạ. Mình hy vọng là mọi người đến chơi thác hãy giữ gìn cảnh quan, không xả rác và phá hoại thiên nhiên, chỉ để lại những dấu chân và mang về những bức ảnh là đủ rồi nha. Thời gian leo bộ lên tầm 15 phút, với mình thì cũng không quá mệt lắm. Một con thác hùng vĩ như thế này thì rất đáng để mọi người tìm đến. Mình hy vọng là sau khi xem video này, các bạn sẽ biết thêm một địa điểm tuyệt đẹp ở Việt Nam và giúp các bạn được một phần nào đấy trong việc tìm đường đến đây. Chúc mọi người có một chuyến đi vui vẻ và bình an nhé. Và mình là Rock, một chàng trai đam mê du lịch. Theo dõi mình để xem nhiều video hay hơn nha.